Chào mọi người nhé. Tiện thể sửa cái con Toshiba điện 2.2 có mã RCDZ 10GA nhé. Một nồi cơm tô chuông có cái giá dao động trong khoảng từ 15 đến 20 triệu đấy các bạn nhé. Một siêu phẩm đấy. Một con tô chuông màu đỏ rất là đẹp các bạn ạ. Viền trắng này. Điện 2.2. Menu điện 2.2 nó rất dễ sử dụng nha. Ra điện 2.2 chữ tiếng Anh thì các bạn sẽ cũng dễ nhìn hơn tiếng Nhật thôi. Vì cái ngôn ngữ tiếng Anh thì nó phổ thông nha các bạn nhé. Điện 2.2 nó cũng phổ thông này. Con này thì khách hàng mua mới các bạn nhé. Sử dụng được khoảng 3 năm rồi. Gioăng con này còn rất là đẹp các bạn nhé. Gioăng gần như mới này. Bạn nhìn này, gioăng nó còn rất là xanh nhá. Đây các bạn nhìn những cái đồ mới, nhìn cái nhựa này. 3 năm rồi nhưng mà nhìn cái nhựa nó rất là chất lượng nhá. Nên là đi chọn hàng bãi các bạn nhìn đấy, nhìn cái nhựa và cái phần bên trong này. Gia chủ khả năng là rất là cũng chăm vệ sinh đấy. Nhưng mình thấy nhiều bạn dùng cái nồi mà nhìn nó bẩn là thôi rồi luôn. Các bạn xem mình sửa nồi cơm mình chắc các bạn sẽ thấy được cái nồi nhiều nhà sử dụng rất là bẩn nhé. Con này nhìn xung quanh khá là sạch sẽ, khả năng là cũng không phì đâu. Cái nồi thì nó 3 năm mà nó tô, nó cũng có hiện tượng chóc này các bạn này, cũng khá là nhiều rồi. Có thể là do trong quá trình sử dụng dùng muôi tạo ra những cái vết nổ nhẹ nhé. Sau đó kết hợp với cái vân sóng khi nấu ấy, nó sẽ tạo thành những cái bọt khí nó nổi lên. Thì khi đó khi sôi ấy, ở nhiệt độ cao ấy, quá trình tạo những cái bọt khí để nó giúp cơm nó ngon hơn ấy, thì tự nhiên những cái vết thương ở đây, gọi là vết thương đi, những cái vết chảy xước này nó sẽ bị nhiều hơn nha các bạn nhé. Còn bên bề ngoài này, các bạn nhìn này, nó rất là đẹp. Về đánh giá những cái dòng tô như này cơm rất là ngon các bạn nhé. Có một điều là khi nó có vấn đề gì nó rất hơi kén cái thợ sửa thôi. Điện 2.2. Cái phần trên này nhé các bạn nhé. Đây, mình đã tháo sẵn rồi để quay cho các bạn xem. Hơi đập một chút là nó hơi sập xuống này. Đây là phần thân trên nha các bạn nhé. Đây là phần bo điều khiển này, cáp này. Rồi tô chuông xoong ngấn này cơ bản. Cơ bản thì điện 100 với điện 200 này nó cũng không khác nhau cả. Có chăng là cái cuộn này nha. Cuộn này thì mình cũng không nhớ, hình như là nó cũng giá trị như điện là 100V đấy các bạn nhé. Mình có thể tháo ra để cho các bác chuyển điện 220 có thể tham khảo nha. Đây mình sẽ tháo một cái cuộn này ra đây để các bạn tham khảo. Nhiều khi cứ nghĩ là theo mình nhớ là nó cũng chạy điện, không phải điện là 220V DC đâu. Đây các bạn nhìn này, nó là cuộn, nó có giá trị này nha. Nhiều bác tìm này cứ bảo đúng cuộn điện 220 thì không phải nha. Để mình zoom cho các bạn xem này, lấy nét đây. Đây nhá, điện 100V nha các bạn nhé. Nên là cái cuộn của cái nồi cơm này nó chạy 90V, mình có thể thay vào cái cuộn này được các bạn nhé. AC 100V này.
Mình nhớ không nhầm thì cái cuộn hút cuộn hút kia nó cũng chạy điện là 90V. Mình vừa check qua lại là 90V DC, cái này nó ghi nè 110V 100V AC này. Đây là hai cuộn, một cuộn là hai cái này đều có nhiệm vụ là khóa vùng nha, nhưng khóa chính sẽ là cái van này, van phụ này. Đây là cái van khóa hút chân không này. Khi cái van này nó bị hỏng nhá các bạn nhá, dù là điện 100 hay điện 220 thì khi cái van này hỏng thì nó dù có cái bơm hút chân không nó có chạy thì nó cũng không hút được các bạn nhá. Cái cuộn này chỉ trên một số dòng VIP thì nó sẽ mới có cuộn này thôi, còn bình thường là cái đường cuộn hút chân không, bơm hút chân không này nó sẽ hút thẳng ở trong xoong ra. Những cái dòng VIP thì nó sẽ có như này, nó sẽ đóng mà nó sẽ không có cái tình trạng là thất thoát ra ngoài qua bơm nhá. Cơ bản là phần trên thân này này nó cũng không khác gì nhau đâu, khác nhau chút thì về cuộn hút này nó chạy khác này, còn là cơ bản là thế thôi. Màu rất là đẹp này, các bạn nào có ý định mua thì có thể tham khảo nhé. Đây là cái bản hàng xuất điện 220, thường là những cái bản gọi là bản du lịch đấy, bản nồi cơm du lịch ấy. Điện 220 này, công suất 1420W này. Khi mình nấu dòng tối đa nó ăn công suất 1420W này. Đây các bạn nhìn này, áp suất 20kPa này. Nấu cơm này, nồi 1 lít nhá, màu color là màu red này, màu đỏ này. Cái này sản xuất tại Nhật Bản nha các bạn nhé. Bên đằng sau là những cái chú ý này. Cái này thì cũng không cần thiết. Mình sẽ lật ngược cái nồi lên xem date con này sản xuất năm bao nhiêu cho các bạn xem nhé. Con nồi này sản xuất date 2015 nhé các bạn nhé. Đây có chữ 15 này. Nồi Toshiba thì các bạn nhìn thì cái số các bạn nhìn thấy là số 5 nhé. Số 5 sản xuất nhé. Những cái nồi mà date dưới 2016 thì chất lượng khá là ok nha các bạn nhé. Nồi từ 2016 trở đi theo mình biết ấy, thì là hãng đã bán cái mảng nồi cơm nội địa Toshiba cho một cái hãng của Trung Quốc, hình như là Media. Rồi mình sửa những cái nồi date 2022 thì nồi nó chạy chip date chip của Media nhé các bạn nhé. Nồi dùng được 3 năm rồi nên là cũng khá là bám bụi. Đây là mình sẽ tháo ra, mình cho các bạn xem nội thất nhé các bạn nhé. Này là nội thất bên ngoài thì xoong nồi để các bạn, là mình quay thì các bạn cũng đã thấy rồi. Cái này chân cắm 3 chấu nhé các bạn nhé. Vì điện 220 nên là ngoài cái thị trường Nhật Bản nó sẽ cắt bớt cái cuộn dây đi, nó không còn dùng cuộn dây nữa. Cơ bản là những cái nồi điện 220 này thì nó cũng không khác gì điện 100 đâu các bạn. Có chăng là nó khác về phần mạch đây, phần mạch và phần mâm từ nó có quấn khác thôi. Một số con điện 220 thì nó sẽ hình dáng nó sẽ to hơn những cái con zin điện 100 nha các bạn nhé. Ví dụ như con tô chuông chẳng hạn, tô chuông những con nồi điện 220 thì nó sẽ trông nó sẽ cao và to hơn. Đây là nội thất bên trong của cái nồi tô điện 220 các bạn nhé. Đây là dây nối đất này. Cái thị trường Việt Nam thì cái này nó cũng vô dụng thôi. Các bạn sửa để có thể cắt đi cho nó đỡ lằng ngoằng.
Vì nồi cơm nếu mà xách đi xách lại thì khó mà nối đất được, trừ khi các bạn sử dụng cái dây nối đất nhé. Đây quạt này cũng bẩn theo năm tháng rồi này. Đây mình sẽ tháo cái dây này ra, để tháo cái mạch ra để các bạn xem chi tiết nhé. Đây là chi tiết ở bên trong mạch này. Cơ bản là cũng không khác gì điện 100 đâu các bạn ạ. Nhiều bác bán điện 100 mà cứ chê điện 220. Còn thực ra thì nó cơ bản nó sẽ giống nhau hết thôi. Nó khác nhau ở cái phần nguồn, ở phần công suất, phần mâm từ làm sao để nó chạy cho nó chạy được điện 220. Đây có những cái điểm mà khi chuyển điện 220 cái không có nhé các bạn nhé. Đây cuộn lọc này. Cái này mình không nhớ tên chính xác là nó gì. Nó sẽ giảm những cái xung nhọn các thứ đi nhá. Đây cô cuộn lọc này. Và khi chuyển điện 220 các bạn sẽ không có được cái cuộn lọc này, lọc nhiễu này, cao tần thì mình chả nhớ là nguồn. Các bạn nếu các bạn tìm hiểu chuyên sâu thì cái cuộn lọc này, trước cuộn lọc này có một con tụ này, đây có con tụ AC này, sau cuộn lọc là sau con tụ, đây một con tụ nữa này. Mình sẽ tháo hẳn mạch ra nhá, tháo mạch ra để cho các bạn xem luôn. Thằng nào thì mình cũng sửa con này đây. Mạch này máy điện là 100 thì nó sẽ to hơn một chút nha các bạn, vì nó có cái phần dây điện, phần hạ áp xuống, còn những cái mức áp giống như điện 100. Dòng Toshiba là những cái dòng mà chuyển điện ok và dễ nhất của những cái nồi nội địa chuyển sang 220 nhé. Cái cơ bản đây các bạn nhìn này, tụ này là nó dùng con 134 nhé các bạn nhé. Đây 134 này. Đấy các bạn có thể nhìn để tham khảo, các bạn chuyển 220 có thể tham khảo nhé. Con tụ này thường nó sẽ dùng cái tụ 225 225G đây, con này đã dùng 225G này. Mình thấy những con chuông này sẽ dùng tụ 225G. Khi mà bạn sử dụng cái con tụ 134 ở đây thì con tụ này sẽ đi kèm nó sẽ là 225. Các bạn dùng cái tụ này là không 104 nhá, thì bản thân con tụ này nó sẽ thay đổi này. Các bạn chuyển 220 làm sao nó căn cho nó hợp lý được. Mình chuyển 220 trước đây thì mình cũng dựa vào cái nồi mình những cái nồi như này. Thông số mình cũng được lấy từ những cái nồi 220 như này nhá các bạn nhé. Thế nhiều bạn bảo chuyển 220 nó có bền không? Có bền hay không là do người thợ nhé. Thợ tiếp xúc với mạch 220 và có xử lý không. Đây cái mạch này không rõ là nhà sản xuất lúc tháo ra nó có bị lắp và nó bị vỡ một miếng ở đây này. Thì các bạn có thể nhìn thấy. Cơ bản là có vậy thôi. Đây là cái review của mình nhá. Review theo phong cách thợ vườn thôi. Không giống cao siêu, không nhiều bạn vào này các bạn phải review theo kiểu Hàn Lâm, thì đúng cái kiểu mà ngôn ngữ review của mấy cái ông hay review. Cái này nó có đặc điểm khác so với điện 100 nhé các bạn nhé. 100 thì thường các bạn sẽ thấy một cái cụm cảm biến này. Cảm biến sẽ có một cái cảm biến đáy nồi và một con đường trở nhiệt này ở đây này. Điện 220 thì nó sẽ có một cái con trở nhiệt nữa ở bên ngoài này.
sẽ bảo vệ hai lớp nhé. Thường là những con điện 100 này các bạn hay có cái tình trạng đấu tắt cầu chì nhiệt ở đáy nồi này nhé. Hỏng cầu chì đáy nồi này thì điện 220 nó thêm một cái con cầu chì nhiệt nữa để chống cái phần đáy nồi này quá nhiệt, để nó kẹp vào đây này các bạn này. Đấy, tại sao mình bảo vệ hai lớp là như vậy. Đây có một cầu chì vào mạch này. Mình sẽ quay chi tiết cái mạch cho các bạn xem để các bạn có thể tham khảo, để các bạn nào muốn ý định chuyển sang 220 thì có thể tham khảo nhé. Chờ mình một chút để mình tháo mạch nhé. Đây là phần mạch mình đã tháo ra nhé. Cơ bản thì quạt này, những cái con điện 220 này, các bạn thấy kích thước quạt nó sẽ to hơn với những cái quạt của điện 100 nhé. Điện 100 thường là nó sẽ có kích thước 6x6 x 1,5 nhé. Con này thì 8x8 x 1,5 này các bạn này. Điện 20V nhé. 20V DC. Bỏ qua cái phần đấy đi. Về phần mạch này, các bạn nhìn này, kết cấu thì nó cũng không khác gì so với điện 100 đâu. Nó có khối nguồn này, ICTA 1721 này. Mình không cần quan tâm đâu, 721 hay 723 thì như nhau thôi. Đây có con LM 393 này, hay là BA 10393 thì sẽ chuẩn xác hơn. Mạch nhá, dùng mạch lái dùng cái con TA 8316 nhá. Đây các bạn nhìn này, mạch cơ bản không khác gì điện 100 nha các bạn nhé. Có chăng là khác một chút về cái phần điện 220 đầu vào này. Đây nó mua dùng một con ICTA 17, mình không nhớ này, 170 mấy đấy. Nhìn nó cũng hơi sơn nó nên là nhìn cũng không rõ. Thực ra mình không cần quá quan tâm cái này đâu. Đây nó đã điều khiển hai cuộn hút này, đóng mở áp suất này. Về mạch cái cơ bản nó sẽ giống thôi mà. Đây phần mạch nguồn nhé. Mạch nguồn nó dùng cái con tụ lọc nguồn vẫn là giá trị 47 nhé. Nó dùng cái tụ 450V thay vì tụ 250V như là trên mạch điện 100 nhé. Trở này các bạn có thể tham khảo này. Đây nó trở này, màu xanh này, xanh đỏ đen này. Mình không nhớ thì mang máng này, con này xanh là 8 thì con này có giá trị xanh là 16 thì phải 62 ôm nhá. Cái này thì mình có thể dùng mình hay thay chở 100 ôm phải tầm 2-3W nha các bạn nhé. Đấy, dẫn dùng con ICTA 8316 này, 7 chân này. Cơ bản thì nó cũng không khác gì. Cái cục pin của điện 100 thì nó sẽ ở cái góc bên này thay vì chỗ cầu chì này. Đây là pin nó sẽ ở bên này, và bố trí nó khác một chút thôi. Với những cái dòng VIP này nhá thì nó sẽ có hai dây ủ lắp này và một dây ủ hông này. Đây dây ủ hông đây các bạn nhé, ủ hông này, và đây hai dây ủ lắp này. Một số mạch các bạn có thể tham khảo để chuyển sang điện 220 này. Nó dùng tụ lọc nguồn này, đầu vào này, 3,3 UF này, hai con tụ 3,3 nhé. Tụ này là 225 này.
Điện thoại mình nó không bắt led, nó hơi kém nữa nè. Khi là các bạn nhìn này, các bạn tham khảo thôi. Đây là 25 này, chở này 270 nhá, R7 đấy, con R6 ở cái giữa hai cái con này cũng là mình nhìn là 270k này. Cơ bản là và tô nó cũng dễ chuyển điện thôi. Sò này các bạn nhìn này, sò nó dùng con sò H30R1602 nhá. Các bạn nào sửa mà muốn biết là sò zin đây, các bạn có thể tham khảo nhé. Con này vẫn zin chạy, chưa sửa chữa gì đâu. Đó là mình sửa trong cái tình trạng nó đang thiêu cơm này. Video là cũng khá là dài, review và tiện thể là cũng lưu lại một số thông số để có nhiều khi mình quên, mình sẽ xem lại nhé. Các bạn nào không xem thì có thể bỏ qua nhé. Còn chức năng mà nấu lên các thứ thì các bạn cứ cài Google Dịch thôi. Cài Google Dịch nó sẽ dịch cho bạn các tiếng Anh sang tiếng Việt, rất là đơn giản thôi. Chúc các bạn có những giây phút vui vẻ nhé. Hy vọng là xem video của mình các bạn hy vọng là sau khi xem cái video review theo cái kiểu phong cách thợ này của mình nha, mình mổ xẻ cho các bạn xem cái mạch nó như nào, nồi cơm bên thực tế bên trong nó như nào, nó có khác gì điện 100 không. Điện 100 thì thực ra cũng không khác gì đâu, khác một số. Đây các bạn nhìn thấy cuộn, đây có những cái cuộn này mình không nhớ tên đâu, nó gọi là lọc nhiễu, lọc xì gì đó mình cũng không quá quan tâm đâu. Điện 220 thì nó mới có những cái này thôi, về điện áp nó cao nhé. Xin kết thúc video tại đây nhá. Cảm ơn các bạn đã xem nhé. Nhớ like ủng hộ mình nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều nhé.